Ngay cả khi được bao quanh bởi một biển người, tôi luôn cảm thấy mình không thể dựa vào bất cứ ai. Gấp trang sách lại, hít một hơi thật sâu. Phải chi mà lòng người cũng đơn giản như biển. Ít ra thì tôi cũng từng nghĩ như vậy, khi gật đầu cái rụp lúc người ta ngỏ lời. Thôi thì tạm biệt biển người, tôi trở về dựa vào biển của tôi. Từ khi còn nhỏ, tôi đã gọi Đàm Thị Tường là biển của thơ, vì nó mênh mông nhưng nhỏ bé, hiền dịu quanh năm chứ không có dữ dội như biển của người khác. Biển của thơ đẹp ha, nhất là sáng sớm hay khi mặt trời chuẩn bị lặn sau rặng cây xa xa. Vẻ đẹp mà biết bao nhiêu văn thơ cố gắng gom hết thảy chữ trên đời để miêu tả về nó. Mắc cái chi mà cực vậy? Ai muốn biết biển của thơ đẹp ra sao á thì tới đây, ngồi đây, tha hồ mà ngắm, hít hà cái vẻ đẹp đến nao lòng. Thế hai ơi, bán đồ. Dạ, này nấu canh chua, còn đồ nấu canh chua không chứ? Vậy cho em cho em hai trái khóm, cà chua nghe, đậu bắp luôn, giá, me với ớt nữa. Dạ dạ. Rồi coi của em hết nhiêu luôn nghe. Đủ hết rồi nghe. Em đi nghe. Đầm Thị Tường vẫn lặng lẽ nuôi dưỡng cá tôm, biết bao đời người sống dựa vào nó, vậy mà vẫn chưa nghe đầm than thở một lời nào. Sáng ngủ dậy, thèm lạ lùng cái tô canh chua, mà thiệt, cũng lâu rồi không có nấu. Tại nấu rồi tìm đâu ra cái người ăn chung. Nấu canh chua mà ăn mình ên sao đặng, riết rồi cái làm biếng. Mà tính ra cũng non nửa năm rồi, từ lúc mà người ta không có còn ghé qua nữa. Chưa thấy mặt đã nghe tiếng người ở dưới giỏ: thơ ơi thơ à, thèm ăn canh chua quá. Người ta thích ăn canh chua với cá dầu chó. Người ta kể con cá này ngộ lắm, chỉ ưa sống ở đầm Thị Tường, muốn thử thì câu cho ăn. Tôi ngồi trên nhà hỏi giọng xuống: sao kêu cá dầu chó? Người ta cười, nụ cười đẹp lắm, rồi nói không biết, nghe cha má biểu con cá này nó khôn như chó, rất khó bắt được. Lúc đó tôi làm gì quan tâm tới con cá nữa, mắc kẹt ở trong cái nụ cười kia rồi.
nồi canh chua có đủ vị chua, cay, mặn, ngọt. Chuyện của tôi với người ta cũng vậy. Mấy bữa không thấy ghé, hỏi ra thì mới biết người ta đi Sài Gòn rồi. Đi đâu 10 bữa, người ta lại ghé, kể đủ thứ chuyện ồn ào cả một góc đầm. Tôi thắc mắc gì chứ, ở đó có gì bằng đầm Thị Tường đâu. Người ta lại cười, mà nụ cười này giờ lạ lắm, thấy xa xôi. Cá dầu chó thịt mềm mà thơm, trên thân có dằn, chắc giống con chó dện nên gọi là dầu chó chứ gì. Tôi câu được cái một chứ khôn đâu mà khôn. 20 mấy năm trên đời tôi cũng dễ dàng mắc câu đó. Mà nghĩ cho cùng, tôi không có khôn bằng nó. Tôi không mê dung dế, tôi mắc câu bởi một nụ cười. Sài Gòn có gì vui đâu mà đi miết. Mở mắt ra thấy 4 bức tường, không bao giờ nhìn được mặt trời lên. Bước chân ra đường thì ào ào xe cộ, ào ào quần áo, ào ào miếng ăn. Người ta đâu có về, mấy tháng không thấy tăm hơi. Không biết ai nghĩ ra cái câu gió đưa cây cải về trời, rau răm ở lại chịu lời đắng cay. Ủa mắc gì phải chịu, cây cải đi đâu thay kệ nó. Mắc gì mà đắng cay, mắc gì nhớ, rồi mắc gì buồn. Chú Bảy, thím Bảy ơi. Ai kêu ơi? Anh Mến ơi. Nghe. Em gửi chú thím Bảy tô canh chua nè. Trời ơi, cực quá. Bưng giùm em với. Trời ơi, cá câu á nghe. Em gửi chú Bảy thím Bảy ăn lấy Thảo nghe. Vậy thôi, em đi về đây. Người ta về đầm rồi, nhưng không còn ghé qua tôi nữa. Nụ cười chắc đã để quên ở nơi nào đó xa lắm, hay đã trao tay cho một ai khác rồi. Chắc vậy nên hồi nãy không có thấy cười. Trẻ ơi, cười một cái sụm sùng cũng được, cà chớn cũng được. Cười đi để tôi về, tôi có muốn trôi mất đâu. Hoài trên bờ sông lạnh, em đến bao la rừng, một ngày thu tàn hiu quạnh, khung trời mưa buồn buông lạnh, ngỡ ngàng đứng bên cổng rào, nhà anh đang nói cười rộn ràng. Em hỏi thăm hay được đây ngày tân hôn, ngày vui mừng tân hôn của anh với người mến thương. Thôi rồi lỡ làng lỡ duyên, áo em lề sầu thắm quen lỡ câu mong đợi. Mong đợi ngày mai chỉ hồng thắm duyên, cớ sao anh vội sai hẹn, còn đâu tiếng thề ai ân. Lời đoán thề sao anh đành quên em. Thank you.
canh chua, cá dồi chó vẫn y thinh hồi xưa. Ngoài khóm, giá, cà chua, bạc hà, tôi còn bỏ vào trong đó vài giọt nhớ. Chiều nay gió lớn, trách sao nồi canh nguội lạnh. Lạnh thì mình hâm lại, thêm một chút ngò gai, chút ớt để có cớ cho sống mũi hăng hăng. Đâu phải cái gì nguội lạnh cũng hâm lại được phải không? Mặt trời lặn trên đầm chiều nay cũng khác, nắng cứ nhòe dần trên mặt, ngộ ghê. Phiền lo